chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người cách làm món chả giò hải sản sốt mayonnaise. Đây là một loại chả giò rất là khác biệt so với chả giò truyền thống, nhưng lại có vị rất là ngon và giòn. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món chả giò này nhé. Thành phần nguyên liệu để làm cho chả giò hải sản hôm nay gồm có 2 pound tôm đã được bóc vỏ và làm sạch, 1 pound cua giã đã được xé mỏng, nếu như mà mình có được cua thật thì càng ngon hơn, 1 pound mực đã được làm sạch, nếu như mà không có mực thì mình có thể bỏ qua. Và đây là 2 cup loại rau củ mà mình mua ở trong cái bịch đông đá, và mình sẽ lấy ra 2 cup và xả nước lạnh và để ráo ra giống như thế này. Cái này mình hay dùng để chiên cơm. Và bên này là mình có nửa cup hành hương đã được sắc mỏng, 2 muỗng canh tỏi băm và 1 muỗng canh gừng được thái sợi. Và bên này thì là mình có mayonnaise của Nhật Bản, thì nó ngọt hơn so với mayonnaise của Mỹ. Nếu như mình không có thì mình có thể xài mayonnaise của Mỹ. Và bây giờ mình sẽ đi luộc tôm và mực. Ở đây mình có 4 cup nước đã được đun sôi, mình cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối và những cái gừng thái sợi lúc nãy. Và bây giờ mình sẽ cho hết những cái phần tôm đã được bóc vỏ này vào, và mình chỉ trần sơ qua cho tôm được chín, không có cần chín lắm, tại vì khi mà mình chiên thì tôm có thời gian để chín nữa, khoảng 1 phút thì mình có thể vớt tôm ra, và nhớ là xả với nước lạnh và để ráo. Và cũng dùng một cái nước đó mình sẽ cho hết cái phần mực đã được làm sạch vào, và mình cũng trần sơ qua khoảng 1 phút, và sau đó mình sẽ vớt mực ra và mình cũng sẽ rửa sạch với nước lạnh và để ráo. Và đây là mực và tôm đã được rửa nước lạnh và để ráo ở trong rổ giống như thế này để cho nó ráo bớt nước. Và bây giờ ở đây mình có là 1 muỗng canh dầu ăn, sau đó mình sẽ cho hết cái phần hành hương này vào và mình sẽ xào sơ cho tới khi mà hành hương bắt đầu mềm thì mình sẽ cho tỏi băm vào, và mình sẽ xào cho tới khi mà hành hương và tỏi được vàng lên là xong rồi. Bên này mình có một cái thau lớn và mình sẽ dùng dao hoặc dùng kéo để cắt tôm ra thành những cái phần nhỏ giống như thế này. Một con tôm mình cắt ra được khoảng 3 phần hoặc 4 phần, và mình sẽ cắt cho tới khi hết, và mình sẽ làm tiếp tục giống như là phần tôm cho cái phần mực. Mình có thể dùng dao thì có thể nhanh hơn, hoặc là dùng kéo giống như mình. Và bây giờ mình sẽ đổ hết cái phần cua giã này vào, và cái phần rau củ gồm có cà rốt, đậu, Hà Lan và bắp đã được làm ráo nước, và phần hành hương, tỏi băm đã được phi vàng vào đây. Và mình sẽ nêm vào đây là 1 muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường và nửa muỗng cà phê tiêu. Và thành phần quan trọng cho món chả giò hải sản hôm nay đó chính là mayo hay là mayonnaise. Hôm nay mình xài khoảng 2/3 cup hoặc là 10 muỗng canh. Nếu như mà bạn thích cho nhân béo hơn thì có thể cho 1 cup. Và mình sẽ trộn đều cho những cái nguyên liệu này nó thấm gia vị và sốt mayonnaise, sau đó mình sẽ để sang một bên. Và đây là cái hiệu bánh tráng cuốn chả giò mà mình sẽ xài hôm nay. Mình có thể xài bất cứ loại nào, và để làm cho cái phần đồ dính cho chả giò thì mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh bột bắp hoặc là bột năng, và mình sẽ pha với nửa cốc nước, và sau đó mình sẽ quậy đều và mình cho vào cái lò vi sóng làm nóng khoảng 20 cho tới 30 giây cho tới khi hỗn hợp sệt lại. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu gói chả giò. Mình sẽ để cái bánh tráng theo hình giống như thế này, và mình sẽ cho 1 muỗng đầy nhân vào ở giữa, và mình sẽ đấm lại và mình sẽ ném hai bên lại giống như thế này, và mình sẽ cuộn và mình sẽ thấm một cái ít keo dính và mình làm lúc nãy, và tada, giống như thế này là xong rồi. Cách gói chả giò này không khác gì so với cách gói chả giò
truyền thống mà mình hay làm. Và bây giờ mình sẽ làm một cái nữa cho mọi người xem. Mình sẽ cho một muỗng đầy nhân vào và mình sẽ gói lại giống như thế này và gấp 2 mí hai bên, và mình sẽ cuốn lại cho nó chặt tay giống như thế này và thoa vào một ít keo và cho nó dính lại. Như vậy là xong rồi. Tổng cộng hôm nay mình làm khoảng được 60 cái chải giò giống như thế này. Nếu như mà nhà bạn ít người thì mình có thể làm một nửa công thức hoặc 1/3 công thức thôi nha. Mình làm hôm nay mình không có ăn hết cả 60 cái, nhưng mà mình sẽ đem đi bỏ tủ đá, và khi nào mà mình muốn ăn thì mình chỉ việc là rã đông và chiên lên thôi. Rất là tiện lợi. Và sự khác biệt của món chả giò hôm nay đó chính là một cái lớp áo ở bên ngoài, ngoại trừ cái lớp vỏ chả giò. Ở đây là mình có 1 cốc bột mì, 2 cái trứng và 2 cốc bột panko. Bây giờ mình sẽ lăn cái chả giò này qua bột mì trước, sau đó mình sẽ lăn qua cái trứng đã được đánh tan, và cuối cùng là mình sẽ dùng cái tay khô bên kia và lăn qua cái lớp bột chiên xù giống như thế này. Khi mà mình lăn qua cái lớp bột chiên xù và chiên lên thì chả giò nó rất là giòn, rất là ngon. Và bây giờ mình sẽ làm thêm một cái nữa. Mình sẽ lăn qua bột mì trước và lăn qua cái lớp trứng đã được đánh tan, và dùng một cái tay khô để phủ lên cái lớp bột chiên xù. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết chả giò, hoặc là tới bao nhiêu cái chả giò mà mình ăn. Và ở đây là mình có một cái chảo dầu nóng, mình sẽ thử để xem là nó đủ nóng chưa, và sau đó mình sẽ từ từ thả chả giò vào và mình chiên trong vòng khoảng 5 cho tới 7 phút. Tại vì cái nhân cơ bản đã là chín rồi, nên chiên chả giò này rất là nhanh hơn so với cái chả giò mà cái nhân nó còn sống. Và bây giờ mình sẽ pha nước sốt mayonnaise để chấm chả giò. Ở đây là mình có 2 muỗng canh sốt chua ngọt, và mình sẽ cho vào đây là 3 muỗng canh mayonnaise. Và nếu như mà mình thích ăn cay thì mình có thể cho vào đây là 1 muỗng cà phê tương ớt sriracha, hoặc là có thể cho nhiều hơn. Và sau đó mình sẽ quậy đều. Ta-da, vậy là xong rồi, dọn lên ăn thôi. Bây giờ mình sẽ múc cái nước sốt ra. Và chả giò đã được chiên giòn và trình bày lên dĩa, ăn kèm với salad và rau thơm và một ít cà chua hay là đồ chua. Bây giờ mình sẽ cắt ra và mình sẽ thử thôi. Nhìn quá ư là hấp dẫn luôn. Đây là một loại chả giò rất là ngon, mà nếu như bạn chưa thử qua thì mình thật là khuyến khích bạn nên thử một lần để cảm nhận cái sự khác biệt. Chả giò rất là ngon và giòn, cộng với cái độ béo của sốt mayonnaise, quả thật là một sự kết hợp rất là hoàn hảo. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình, và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của Nguyễn Table. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.